Núi rừng huyền thoại ngày xưa ấy, ba gian màu đất đỏ bạt ngàn, khí thiêng còn đó thuở hồng hoang. Đây rừng xanh, kia là thác bạc, khoe sắc bên rừng dáng hoa tươi. Tây Nguyên, nơi hội tụ tinh hoa của con người và vạn vật. Đó là sự hội tụ tinh hoa của vùng đất mang hào sảng từ thiên nhiên ban tặng, với những đặc trưng của khí thiêng rừng xanh gió mát, đất đỏ Ba Gian màu mỡ, cảnh đẹp nên thơ và những ngọn thác, con suối, con sông huyền bí.